đi nắng. Có con chim chích, nó đậu cành xoan, nó kêu ai ngoan thì nghe lời nó. Đi nắng phải có nón mũ mà che, hễ ai không nghe thì chim không thích. Luộng cầu vồng, nước trong nước chảy, có cô 17, có chị 13, hai chị em ta ra lộn cầu vồng. Con gà cục tác lá chanh, con lợn ùn ỉn mua hành cho tôi, con chó khóc đứng khóc ngồi, bà ơi đi chợ mua tôi đồng giềng. Ba bà đi bán lợn con, bán đi chẳng được lon ton chạy về. Ba bà đi bán lợn xề, bán đi chẳng được chạy về lon ton. Ba thằng cu tí chạy theo, lấy cây chọc lợn cho kêu rồi cười. Ba thằng cu tí học lười, trốn đi cùng mẹ chọc hoài đàn heo. Cái cò cái vạc cái nông, sao mày dẫm lúa nhà ông hỡi cò? Không không tôi đứng trên bờ, mẹ con cái việc đổ ngờ cho tôi. Chẳng tin ông đến mà coi, mẹ con cái việc còn ngồi ở kia. Tập tầm vông, tập tầm vông, tay không tay có. Tập tầm vó, tay có tay không. Nào các bạn đoán sao cho đúng? Tập tầm vó tay nào có tay nào không? Có, không không. Kiến tha mồi, con kiến bé xíu, kéo đi từng đàn, tha mồi mê mải, chất đầy từng gian. Kiến đi trật tự, chẳng hề giành nhau, mỗi khi gặp bạn, kiến chạm đầu chào. Mượn đồ, muốn mượn đồ của bạn, bé hãy hỏi nhẹ nhàng, bạn vui lòng cho mượn, mới được mang về dùng. Tự ý nghịch lung tung là không hay đâu nhé. Xe chữa cháy, mình đỏ như lửa, bụng chứa nước đầy, tôi chạy như bay, hét vang đường phố. Nhà nào bốc lửa, tôi dập liền tay, ai gọi chữa cháy, có ngay có ngay. Bài thơ Mèo đi câu cá. Anh em mèo trắng vác giỏ đi câu, em ngồi bờ ao, anh ra sông cái. Hiu hiu gió thổi, buồn ngủ quá chừng, mèo anh ngả lưng, ngủ luôn một giấc. Lòng riêng thầm chắc, đã có em rồi, mèo em đang ngồi, thấy bầy thỏ bạn, đùa chơi múa lượn, vui quá là vui. Mèo nghĩ, ồ thôi, anh câu cũng đủ, nghĩ rồi hớn hở, nhập bọn vui chơi. Lúc ông mặt trời xuống núi đi ngủ, đuôi mèo hối hả quay về lều tranh. Giỏ em giỏ anh, không con cá nhỏ, cả hai nhăn nhó, cùng khóc meo meo. Cún con, mẹ đem về chú cún con, em vui mừng chạy lon ton trong nhà. bộ lông của cún mượt mà. Cái miệng chúng chím thật là dễ thương. Em cho cún ngủ bên giường. Giờ đây cún được yêu thương nhất nhà. Cún con là một món quà. Em được mẹ tặng vì là trò ngoan.